Hi, xin chào tất cả mọi người, mình tên là Di, mình sinh năm 2002, hiện tại mình đang sinh sống và làm việc ở Đồng Nai. Sở thích của mình thì đi chơi, nghe nhạc và xem phim. Hôm nay mình làm video này để muốn casting app Nico, hy vọng là sẽ được hợp tác lâu dài với app. Sau đây mình xin gửi một đoạn ca khúc nhỏ mang tên Em đau rồi đấy. Niềm tin là thứ dễ tin nhưng cũng rực mơ. Lý đây cũng sẽ tràn nhiều tình em cũng vậy, giờ đã cạn chờ đợi anh thay đổi nhưng chẳng thay đổi hoa có đẹp cũng sẽ tan nhiều tình yêu cũng vậy nên giờ ít hạn vì thất tình